Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn thực hiện món gỏi gà đã từng làm mình ghiền luôn vì nó quá ngon. Chúng ta sẽ kết hợp món gỏi này với phương pháp luộc gà không cần nước. Ăn riêng thịt gà thôi là đã hấp dẫn rồi, thêm sốt và cách trộn gỏi đặc biệt nữa. Phải nói là tuyệt vời luôn các bạn ơi. Bảo đảm gia đình ai cũng mê. Nào chúng ta cùng bắt đầu làm thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm gỏi gà, mình có một con gà khoảng 1,5 kg. Đây là gà tơ lông vàng mình mua ở chợ người Hoa. Nhìn nó cũng khá giống gà ta ở Việt Nam. Bạn có gà ta thì làm gỏi sẽ rất ngon nha. Dùng muối và chanh chà sát lên mình gà, bên trong lẫn bên ngoài nha. Xong rồi rửa lại với nước cho thật là sạch. Mình dùng một củ hành tây 300g cắt khoanh dày để lót dưới phần đáy nồi. Cắt thêm vài lát gừng. Đập dập thêm vài củ hành tím. Và đập dập khoảng 4 tép xả. Vài lá chanh nữa nha các bạn. 6 đến 7 lá là đủ. Đừng nhiều quá sẽ bị đắng nha. Mình đập dập nghệ tươi. Muốn cho gà có màu vàng hấp dẫn thì mình dùng một ít mỡ gà. Cho vào chảo nhỏ này thắng cho ra mỡ. Sau đó mình cho vào một ít. Xào cho ra màu rồi mình tắt bếp. Rồi mình cho vào 1 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Trộn đều lên. Mình dùng hỗn hợp này xoa đều lên mình gà. Xoa bên trong lẫn bên ngoài luôn nha các bạn. Làm gỏi thì các bạn luộc hoặc là hấp cũng được. Nhưng hôm nay mình sẽ hấp nha. Gà được hấp sẽ ngọt thịt hơn rất nhiều. Mình xếp đều hành tây dưới đáy nồi. Rồi đến xả đập dập. Rồi mình cũng cho vào bụng gà một ít sả, hành tím và một ít lá chanh nữa nha. Mình úp gà vào nồi cho cái phần ức xuống dưới. Vài lá chanh. Đậy nắp lại và mở lửa vừa, nấu cho đến khi gà sôi đủ nhiệt và bốc hơi thì mình hạ lửa nhỏ và nấu thêm 30 phút nữa. Sau 30 phút thì các bạn ủ gà thêm 20 phút nữa nha. Thời gian luộc gà từ 30 đến 40 phút tùy theo gà lớn hay nhỏ nha các bạn. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Trong thời gian chờ gà chín thì mình sẽ sơ chế các nguyên liệu khác nha. Đặc biệt trong món gỏi gà này, mình có dùng thêm khoai môn ăn kèm hấp dẫn hơn rất là nhiều. Mình bào sợi một ít khoai môn khoảng 300g. Cố gắng ấn mạnh để có những sợi khoai tròn và chắc. Sau đó thì cho vào 2 muỗng canh bột bát áo sơ qua một lớp mỏng là được ha. Cho dầu vào chảo để mình chiên ngập dầu nha. Thả một miếng khoai nhỏ vào để thử độ nóng. Như vậy là được rồi. Mình cho khoai vào chiên luôn. Chờ 2 phút cho khoai cứng lại rồi mình mới đảo nhẹ nha. Khi thấy khoai không còn sủi tăm nữa thì mình chờ thêm khoảng 4 đến 5 phút nữa cho khoai hơi chuyển màu vàng thì mình vớt ra ha. Nhớ cho lên giấy thấm dầu nha các bạn. Chờ nguội hẳn thì các bạn bảo quản trong bịch cột kín để lâu vẫn giòn nha. Tiếp theo là ngó sen. Mình dùng loại sen ngâm bán sẵn ở trong hũ á. Mình lấy ra và đem rửa lại với nước lạnh rồi chẻ ra làm đôi. Cọng nào to thì mình chẻ làm 3 ha. Muốn cho ngó sen thấm ngon thì mình pha hỗn hợp gồm có 50ml giấm và 100ml nước, 150g đường hòa tan. Mình sẽ ngâm ngó sen này trong 15 phút nha. Cà rốt thì mình dùng một củ nhỏ, chẻ dọc. Và dùng đồ sắn này, sắn ra thanh nhỏ dài như thế này.
Dưa leo thì mình dùng một ít lấy phần thịt ngoài cho giòn nha. Cũng sắn ra như cà rốt luôn. Cho vào tô, rồi mình cho vào đây 1 muỗng cà phê đường trộn đều và mình ngâm đường cho nó giòn nha các bạn. Hành tây thì mình cắt múi cao nhỏ như thế này. Cho vào trong nước đá để hành không bị hăng ha. Cắt ớt sừng thành sợi để mình bóp chung với gỏi nha. Rồi mình cắt rau răm ra to to như thế này. Rồi mình vắt nước cốt chanh để trộn gỏi và làm nước chấm luôn. Tiếp theo mình pha nước trộn gỏi gồm có 2 muỗng canh nước mắm, 4 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng canh tương ớt. Khuấy cho tan đường. Ngó sen đã ngâm được 20 phút, mình vớt ra cho vào túi vắt bớt nước. Rồi mình cho qua tô. Cà rốt và dưa leo cũng vậy ha các bạn. Vắt xong thì mình cho chung vào tô luôn. Tiếp theo mình cho vào 2 muỗng canh nước trộn gỏi đã pha sẵn, trộn đều lên và mình để một ít thời gian cho thấm nha. Sau đó thì mình đi chuẩn bị phần thịt gà. Gà của mình luộc đã hết thời gian ủ rồi các bạn. Mình mở nắp ra. Gà chín rồi nè. Do nước ở trong hành tây và nước trong gà ra nên không sợ bị cháy mà bảo đảm thịt rất là ngọt luôn nha. Mình xé gà ra miếng vừa ăn ha. Mình cho gà qua thau lớn cho dễ trộn. Cho vào đây 3 muỗng canh nước trộn gỏi. Trộn đều lên cho gà thấm. Sau đó mình cho hết cái phần ngó sen, cà rốt, dưa leo vào chung với thịt gà. Mình bỏ cái phần nước này nha các bạn. Cho thêm 2 muỗng canh nước sốt trộn đều lên. Các bạn nên thử lại và điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nhé. Rắc thêm một ít rau răm vào. Vậy là món gỏi đã xong rồi đó các bạn. Mình bày ra đĩa và thưởng thức thôi. Cho gỏi ra đĩa nè. Rắc đậu phộng, thêm rau răm, hành phi, ớt sừng. Cho khoai môn chiên giòn xung quanh đĩa gà. Dọn cùng nước mắm chua ngọt và bánh phồng tôm. Nước mắm chua ngọt các bạn pha theo tỷ lệ 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh nước cốt chanh và 2 muỗng canh nước. Rồi cho tỏi ớt băm vào nữa nha. Gấp gỏi lên bánh phồng tôm nè, cho thêm khoai môn vào. Chan thêm một ít nước mắm chua ngọt nữa là dùng thôi. Gà ngọt thịt, thấm nước trộn gỏi, thêm chút cay nhẹ của ớt, thơm của rau răm, hành phi và đậu phộng rất là hấp dẫn. Rau củ giòn thấm nước trộn gỏi, vị chua ngọt vừa phải rất dễ ăn. Khoai môn giòn rụm ăn chung với gỏi rất hợp và làm tăng thêm phần ngon miệng khi dùng. Chúc các bạn thành công với gỏi gà ngó sen nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!